Xin chào tất cả các bạn. Cũng lâu rồi mình chưa làm video nào. Hôm nay mình làm cái video này mình giới thiệu về cái Subverter của Liên Xô sản xuất. Cái này là của gia đình nhà mình. Hiện tại thì mình chỉ dùng để chạy chạy mỗi cái máy rửa xe thôi. Nhưng mà do hôm nay nó bị hỏng mất cái số này rồi. Đây, cái đầu tôi viết mình chỉ đây. Nó hỏng rồi cho nên là mình cũng không muốn khắc phục nữa. Mình đem bỏ luôn để lấy cái này để chế máy hàn Hồ Quang. Thì trong cái thời gian vừa rồi có rất nhiều các bạn ấy hỏi mình về cách chế lấy cái lõi xuyến của cái Lioa rồi của các cái Subverter cũ để chế làm máy hàn Hồ Quang. Thì hôm nay mình nói qua về cái Subverter, cái này gọi là cái Subverter của Liên Xô sản xuất, và cái Lioa cái thời mới này thì cái này nó dùng bằng cơ học, tức là nó chuyển đổi coi như là số để tăng giảm, coi như là áp đầu ra và dòng là bằng cái số này. Đấy, bằng cái xoay đây. Còn cái Lioa mới bây giờ ấy, thì là nó dùng có một cái than, có một cái cục than đấy để nó chạy xung quanh bên trên này. Những cái lúc mà điện nó yếu hoặc là điện nó mạnh ấy thì nó điều khiển tự động, tức là nó tự điều chỉnh coi nhà dòng và áp. Còn cái này thì mình muốn điều chỉnh dòng và áp thì mình phải dùng tay để vặn. Đấy, thì nói qua để các bạn nắm được. Đây thì mình chỉ nói cho như một số bạn mà trong cái thời gian vừa rồi các bạn gọi điện các bạn hỏi mình thôi, những bạn nào chưa biết. Còn những bạn nào biết rồi thì có thể bỏ qua. Thì do cái này là nó là cổ lắm rồi, cho nên là nó dùng số của nó cơ học chứ nó không phải tự động. Nên là cái quận này nó sẽ có rất nhiều đầu ra. Đấy, cái này thì dây lõi này là lõi 1,8 ly. Lõi 1,8 ly mà có rất nhiều đầu ra thì như các bạn thấy đây. Thế nên là có đâu cái mà của Lioa mới này thường thường nó chỉ có độ khoảng ít nhất là 2 và nhiều nhất là 3 hoặc 4 đầu dây thôi. Thế nhưng mà có rất nhiều các bạn cũng không biết cái đầu nào để cấp điện 250, tức là để tận dụng luôn cái quận đấy để làm quận sơ cấp cho cái máy hàn Hồ Quang ấy. Thì các bạn cũng không biết là lấy những cái đầu nào. Đấy, thì mà các bạn gọi điện hỏi mình thì mình cũng đã hướng dẫn cho các bạn rồi. Còn ở cái Subverter này nó là cơ cho nên là nó có nhiều đầu ra này, thì mình muốn giữ tận dụng cái cuộn dây này ấy, thì mình lại phải dỡ ra, mình cuốn lại rồi mình hàn nối những cái đầu dây lại với nhau, thì để cho nó còn 2 hoặc 3 đầu thôi. Thì làm cái này thì rất là mất công. Thế nhưng ngược lại thì cái lõi và cái dây đồng rất là tốt. Đây các bạn thấy đây, hiện tại cái này là nó phải xấp xỉ mấy tuổi của mình, tức là nó khoảng gần 40 tuổi, gần 40 năm của cái Subverter này, nó phải được gần 40 năm tuổi, có khả năng là còn hơn ấy. Chứ như nhà mình sử dụng đây là nó đã được tầm 30 năm, gần 30 năm này. Thì người ta còn sản xuất mà luôn. Cái này là nhà mình mua cũ lại chứ không có tiền để mua mới đâu. Cái này là nhà mình mua cũ lại đấy, nên là chắc có khi nó còn thậm chí còn hơn cả 40 năm. Đấy, thì mình nói qua thế để các bạn biết. Thì những cái bạn nào ấy mà có cái sút cũ như cái này ấy, thì các bạn xem xong video ấy, thì mình nói tiện thì ở đây mình nói luôn
Tức là nếu như thế này thì chỉ có một cách đơn giản nhất và dễ dàng nhất, đó là mình tháo tất cả ra, mình quấn lại. Thì trong quá trình tháo thì nhớ là đếm, chịu khó đếm xem bao nhiêu vòng. Bởi vì là từ khi bắt đầu mình tháo ra cho đến hết cái này ấy, là thường thường sẽ là cuộn sau này để cấp điện 220 vào. Đấy là từ cái vòng đầu tiên cho đến cái vòng cuối cùng. Đấy thì các bạn nhớ là đếm. Và khi tháo ra thì cái này ấy, thì nó sẽ có rất nhiều đầu, nhiều đoạn. Tức là nhiều cuộn dây thì nó nối tiếp nhau vào để thành một cuộn 220 và cho ra những cái áp khác nhau. Cho nên là khi mà tận dụng luôn cái dây này thì chúng ta phải hàn nối lại, hàn nối rất chắc chắn lại. Nhưng mà theo như mình nghĩ thì thôi, nếu mà hàn được như thế mà các bạn làm sơ suất cái thì nó dẫn dễ đến chập cháy. Thì tốt nhất là ta dùng dây mới, và trong quá trình quấn thì nhớ bọc lót cẩn thận, bọc lót cách điện bằng cái vải cách điện, và có cả verni nữa, sơn verni cách điện nữa. Đấy thì mình nói qua để cho các bạn nắm được, thì các bạn đỡ phải hỏi mình về cái cách coi như là lấy của những cái sút cũ này ra thì phải làm như thế nào. Đấy thì mình nói luôn thế, tức là nếu mà đã là sút cũ thì tốt nhất là đã tháo hẳn ra và nhớ đếm số vòng dây để coi như sau này mình có quấn thì mình quấn lại. Lúc mình tháo ra bao nhiêu vòng thì mình nhớ, mình ghi chép lại rồi mình quấn lại bấy nhiêu vòng và dùng dây mới. Đây, cái này của nhà mình thì cái cục này nó 3,3 kg này, 3,3 kg. Và cái này bây giờ nó cháy, nó sun hết, cái số này của nó cháy sun hết, hỏng hết rồi, đánh mô ve nó hỏng hết rồi. Cho nên là mình thôi quyết định hóa kiếp cho nó để chuyển nó sang thành coi như là máy hàn hổ quang. Thì mình nói qua để các bạn nắm bắt được. Các bạn cảm thấy hay thì nhớ like và share cái video này đến nhiều người khác. Xin chân thành cảm ơn các bạn. Các bạn cũng đừng quên đăng ký kênh của mình để được đón nhận những video mới nhất mình đăng lên. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn. Xin chân thành cảm ơn những bạn trong thời gian qua đã ủng hộ, theo dõi và ủng hộ mình. Mình xin chân thành cảm ơn một lần nữa. Xin chào.